万众瞩目的单会终于开启。木谷为了保留实力，争夺单会冠军，并不想紫妍带领8阶魔兽远古龙熊熊战，及时改新的面貌，面对最后一关的挑战。Thời gian qua đi, không lâu sau, khi bình minh ló dạng, từng người một trong top 10 đan hội rất nhanh đã đi tới cửa vào tinh vực. Đến khi mọi người tới đông đủ, Huyền Không Tử thanh âm liền vang lên nói, cường giả đi vào tinh vực chuẩn bị. Dứt lời, ông đảo mắt một lượt, cuối cùng lạnh lẽo dừng tại trên người Mộ Cốt lão nhân. Một lúc sau, Huyền Không Tử nhìn hai người bên cạnh, thủ ấn biến ảo nhanh như chớp, linh hồn lực mênh mông dao động từ trong cơ thể ba người tràn ra. Nhất thời, khi cánh cửa tinh vực mở ra, mọi người liền nhìn thấy mảnh hư vô trên bầu trời, đột nhiên xuất hiện những gợn sóng kịch liệt. Nhìn cánh cửa vừa mở ra, Huyền Không Tử nói tiếp, các ngươi vào đi, về quy định, khi các đi vào, đại trưởng lão sẽ nói tỉ mỉ cho các ngươi. Dứt lời, một vị lão nhân xuất hiện, thanh âm vang lên nói, lão phu Khâu Lăng, lần này ta sẽ dẫn các ngươi vào tinh vực, sau khi tiến vào đi theo ta là được. Nghe vậy, đám người Tiêu Viêm đều khẽ gật đầu, tất cả đều hiểu, sở dĩ lần này có người dẫn đường cũng là do sự xuất hiện của Mộ Cốt. Xong xuôi, theo đà di chuyển của vị lão nhân kia, tất cả cũng liền tiến về phía trước. Nháy mắt sau, tất cả cũng biến mất không thấy đâu nữa. Nhìn tất cả đã rời đi, Huyền Không Tử thở dài nói, hôm nay cần chú ý nhiều một chút, ngàn vạn lần không nên để xảy ra điều gì bất trắc. Cường giả của đan tháp đã được ta an bài ở Thánh Đan Thành, nếu xuất hiện biến cố sẽ lập tức đến trợ giúp. Hy vọng hết thảy đều thuận lợi. Dứt lời, theo ánh mắt Huyền Không Tử nhìn lên phía trên, không gian lúc này cũng trở biến đổi. Nhất thời, trong không gian hư vô, đột nhiên xuất hiện một trận dao động, hơn 10 thân ảnh từ từ hiện lên. Thân thể vừa hiện ra, Tiêu Viêm chợt cảm thấy dị hỏa trong người sôi sục, anh ấy lẩm bẩm nói, nơi này quả nhiên có tam thiên dị viêm hỏa. Dứt lời, Tiêu Viêm đảo mắt qua bên cạnh cũng thấy Mộ Cốt xuất hiện cảm giác giống mình. Còn Khâu Lăng trưởng lão, ông nhìn mọi người nói, 3 ngày là thời điểm lực lượng trong tinh vực yếu nhất, vì vậy chúng ta mới có thể tiến vào, đi theo ta, không được tách ra. Dứt lời, lấy Khâu Lăng trưởng lão dẫn đầu, đoàn người lại tiếp tục phi hành bên trong tinh vực, nơi xuất hiện những ngôi sao lấp lánh. Không lâu sau, rốt cuộc đoàn người cũng tới nơi, sau đó tất cả dừng chân tại một cái bình đài được dựng lên ở bên trong tinh vực. Tới đây, Khâu lão thanh âm vang lên nói, đã đến rồi, các ngươi nên cẩn thận một chút, nhớ rõ, ai nếu có cử chỉ khác thường, lão phu sẽ lập tức lấy mạng. Nghe vậy, mọi người gật đầu, ánh mắt lên hướng về phía xa xa kia, nơi có một cái bóng đen đang rơi vào trạng thái ngủ say. Thế, Tiêu Viêm đưa tay về phía ánh mắt kia, lòng bàn tay cũng liền sáng lên. Tới đây, anh ấy lẩm bẩm nói, xem ra Tử Nghiên nói quả nhiên không sai. Dứt lời, Tiêu Viêm nhìn về phía trước thì đột nhiên tam thiên dị viêm hỏa đang bị những sợi xích trói buộc kia bất chợt gầm lên từng tiếng trầm thấp, khiến kinh khí cùng áp lực khủng bố cũng liền hiện ra. Nhất thời, khi làn sóng khủng bố bạo phát, nó liền hất bay đám người Tiêu Viêm đang đứng trên đài cao cũng phải lùi lại. Giờ khắc đó, trên nét mặt mọi người cũng tràn đầy sự sợ hãi. Thế nhưng rất nhanh, Khâu trưởng lão thanh âm đã vang lên nói, đây là tam thiên dị viêm hỏa, hiện nay nó đã bị phong ấn. Tiếp theo, các ngươi tiến lên thử xem có thể dùng thủ đoạn ôn hòa để thu phục nó hay không. Tiêu Viêm, ngươi lần này là quán quân của đan hội, do vậy, ngươi tới trước đi. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền gật đầu, sau đó chậm rãi tiến lên. Càng tiến gần đến cự long, long uy phát ra ngày càng mạnh, làm Tiêu Viêm mơ hồ cảm giác hai chân mình như muốn khuỵu xuống. Rốt cuộc, anh ấy cũng có thể tới gần nó. Tuy nhiên hôm nay, đối diện với tam thiên dị viêm hỏa, thêm một lần nữa Tiêu Viêm cảm thấy sợ hãi vì thân thể khổng lồ của nó. Tới đây, Tiêu Viêm hít sâu một hơi rồi liều mạng tới sát người nó. Đến đây, thanh âm Khâu lão truyền đến nói, Tiêu Viêm, trên trán của tam thiên dị viêm hỏa có một mảng long lân chưa bị hắc hỏa diễm bao phủ, rót lực lượng linh hồn của ngươi vào trong, nếu như may mắn, không chừng ngươi có thể thu phục được nó. Nghe vậy, Tiêu Viêm cẩn thận quan sát, nhìn lướt qua mảng long lân, anh ấy thấy hiện lên vị trí mà Khâu lão nhắc đến, còn xung quanh tất cả đã bị phong ấn lại. Thấy thế, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, lực lượng phong ấn thật mạnh mẽ, so với phong ấn Vẫn Lạc Tâm Viêm năm đó ở nội viện còn mạnh hơn rất nhiều. Dứt lời, hít sâu một hơi, anh ấy cũng liền truyền linh lực của mình vào mi tâm của tam thiên dị viêm hỏa. Khi Tiêu Viêm truyền linh hồn lực vào thì đột nhiên bên trong đại não xuất hiện tại mảnh không gian hư vô quỷ dị. Ở bên trong hỏa diễm có một con cự long thu nhỏ đang nhắm hai mắt. Tới đây, Tiêu Viêm liền dùng linh lực truyền vào nó. Thế nhưng đáng tiếc là con cự long kia chẳng có chút phản ứng nào. Tới đây, Tiêu Viêm khẽ lắc đầu, ngay lúc hắn muốn thu hồi linh hồn lực, đột nhiên hỏa long vốn nhắm chặt đôi mắt rồi lại chợt mở ra quát lớn nói: "Nhân loại, đám người đáng ghét, ta tới nơi này chỉ vì muốn giải cứu ngươi, giúp ngươi được tự do." Nghe vậy, ánh mắt kia gầm lên quát: "Phắn!" Dứt lời, một luồng kinh khí kinh khủng cũng liền bạo phát, khí thế phô thiên cái địa trực tiếp cuốn phăng Tiêu Viêm đi. Tới đây, Tiêu Viêm thu hồi linh hồn rồi tỉnh táo trở lại, rồi lùi về phía sau đứng trên thạch đài. Xong xuôi, anh ấy lẩm bẩm nói: "Ta thất bại rồi, tên kia thật quá quắt, nó lại trực tiếp thiêu đốt một tia linh hồn của ta. Đã như vậy thì người kế tiếp lên đi." Vừa dứt lời, Mộ Cốt lão nhân đã nhanh chóng bước tới. Thấy vậy, Không Lăng liền lăng không đi tới rồi chắn trước mặt hắn.
Nhìn người kia, Mộ Cốt cười lớn nói, chẳng lẽ trưởng lão Khâu Lăng không muốn ta xuất thủ? Mộ Cốt, ta khuyên ngươi tốt nhất đừng manh động. Nếu như ta thu phục được Tam Thiên Diện Viêm Hỏa, không phải đã giúp đan tháp các ngươi giảm đi một đại họa hay sao? Dứt lời, Mộ Cốt lão nhân khẽ cười, sau đó vượt qua Khâu Lăng, tiến về phía Tam Thiên Diện Viêm Hỏa. Tuy nhiên, sau khi tới gần, Mộ Cốt lão nhân nhắm mắt được chừng 10 phút rồi điểm mở ra, cước bộ lui về sau 2 bước. Nhìn thấy Mộ Cốt lão nhân cũng thất bại quay về, Khâu Lăng mới thở phào nhẹ nhõm nói, người kế tiếp. Cứ thế, trong khoảng thời gian còn lại, đoàn người ở phía sau từ từ tiến lên, thế nhưng vẫn không ai chiếm được vận may, tất cả đều thất bại mà về. Nhìn thấy người cuối cùng thất thểu quay lại, Khâu Lăng khẽ thở dài, trong đôi mắt không giấu được vẻ thất vọng nói, nếu như đã không có ai thu phục được nó, vậy tất cả trở về đi. Dứt lời, vị lão nhân kia liền kết ấn chuẩn bị đưa mọi người trở về, thì đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm lại thấy rõ ràng khóe miệng Mộ Cốt lão nhân nhếch lên, hiện ra nụ cười quỷ dị. Trước khi mở lời thì tinh kia đã hành động, từ trên người Mộ Cốt, 3 sợi xích quỷ dị đã ngay lập tức phóng về phía Khâu lão. Đối diện với nó, Khâu lão rất nhanh đã liền đón đỡ một đòn này, làm kinh khí nơi đây bạo phát, bắn mạnh ra xung quanh. Một đòn bị phá, Mộ Cốt đã lại một lần nữa đạp lên hư không, khiến những vết nứt xuất hiện. Đồng thời, thanh âm vang lên nói: Khâu Lăng, cứ như vậy Tam Thiên Diện Viêm Hỏa sẽ không bị hàng phục đâu, để lão phu biểu diễn cho các ngươi xem thử. Dứt lời, cả hai đã lại một lần nữa va vào đối phương, khiến kinh khí thêm một lần bạo phát, không gian nơi này như nứt toác bởi những vết rách. Phía sau, Tam Thiên Diện Viêm Hỏa cũng chậm rãi cử động. Thấy vậy, tất cả mọi người sắc mặt cũng dần trở nên nghiêm trọng. Còn hai người kia, sau một đòn mạnh mẽ vừa rồi, cả hai đã lại một lần nữa lao về phía đối phương giao chiến vô cùng quyết liệt. Thậm chí, khi họ đánh vào đối phương, Tam Thiên Diện Viêm Hỏa cũng ngóc cái đầu khổng lồ từ từ nhìn về phía hai người. Nhận thấy tình trạng trước mắt, đám người Tiêu Viêm ai nấy đều biến sắc. Nhất thời, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, Tam Thiên Diện Viêm Hỏa thức tỉnh rồi. Nghe vậy, hai người đang giao chiến kia cũng hiểu ra vấn đề. Ngay lập tức, họ chiến đấu càng thêm gay gắt. Vừa đánh, hai người cũng vừa võ mồm. Thế nhưng, Khâu lão cũng mau chóng truyền âm nói, Tiêu Viêm, các ngươi mau bóp nát Ngọc Châu, báo cho hội trưởng nhanh chóng tới đây. Nghe thấy tiếng quát của Khâu Lăng, đám người Tiêu Viêm liền lấy Ngọc Châu ra, đang chuẩn bị bóp nát thì một cây châm nhỏ phóng tới phá tan Ngọc Châu. Nhất thời, toàn bộ Ngọc Châu đều bị tan vỡ. Thấy vậy, Tiêu Viêm hừ lạnh quát, không nghĩ tới chỗ này vẫn còn người của hồn địa các ngươi. Hôm nay, Thánh Đan Thành vô cùng hỗn loạn, đám cường giả còn lại của đan tháp cũng không còn sức để quản việc này đâu. Xem ra vì hành động hôm nay mà hồn địa bố trí rất chu đáo nhỉ. Tiêu Viêm, làm sao bây giờ? Còn có thể làm gì nữa, chúng ta cùng chiến với đám người hồn địa một trận. Dứt lời, toàn bộ mọi người liền lao lên cùng đám người kia giao chiến. Trong tay Tiêu Viêm, rất nhanh trọng xích đã liền xuất hiện, dị hỏa cũng điểm bạo phát, rồi đánh về phía Mộ Cốt lão nhân. Bên cạnh anh ấy, Tào Dĩnh cùng Tống Thanh, hai người cũng thi triển từng đòn mạnh mẽ đánh về phía đám người của hồn điện. Cứ thế, cuộc chiến gay cấn cũng liền diễn ra hết sức quyết liệt, còn Tiêu Viêm vẫn như những lần trước, một mình anh ấy phải chống chọi với Mộ Cốt. Nhất thời, từng chiêu thức mạnh mẽ nhất của anh ấy cũng phóng về phía đối thủ, làm Mộ Cốt cũng phải chống đỡ hết sức vất vả. Tuy nhiên, không chỉ có Tiêu Viêm, Khâu lão cũng đồng thời tấn công Mộ Cốt, khiến hắn phải liên tục trở tay chống đỡ công kích tới từ hai người lao tới. Có thể nói, cuộc chiến tới đây đã bước vào giai đoạn cực kỳ gay cấn. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, ở phía xa kia, phong ấn giam giữ Tam Thiên Diện Viêm Hỏa lại có dấu hiệu rạn nứt. Tới đây, tất cả đều kinh hãi biến sắc, nét mặt thập phần nghiêm trọng, chỉ có Mộ Cốt, hắn ta trên mặt lại xuất hiện nụ cười nhẹ mà thôi. Và liệu rằng Tiêu Viêm cùng mọi người sẽ làm gì để phá giải cục diện này? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 126 các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!